Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 141, ngay khi Diệp Phàm thịt Long Mã, quận chúa đã liền xuất hiện với khí thế ngút trời, quyết phải lấy mạng nam chính. Lúc này, đối diện đối phương, Diệp Phàm liền tung ra một tràng võ mồm. Phía bên kia, cô quận chúa xinh đẹp cũng rất giỏi khẩu chiến. Cứ thế, hai bên võ mồm qua lại một hồi. Nếu thua, cô quận chúa kia sẽ làm thị nữ cho Diệp Phàm, có thể tùy ý sai khiến. Nghe vậy, Diệp Phàm khoái chí. Ngay đó, cuộc chiến giữa hai người cũng liền diễn ra. Cầm một bông hoa trên tay, nữ quận chúa thổi nhẹ. Tức thì, khi bông hoa bay ra, nó lại đột nhiên hóa lớn, rồi từ bông hoa đó, thân ảnh của quận chúa như biến ảo, lập tức vây lấy Diệp Phàm ở bên trong dị tượng. Đối diện với nó, trong tay Diệp Phàm cây kiếm màu vàng tỏa sáng, chỉ trong nháy mắt, anh ấy đã vung kiếm lên, liên tiếp chém về phía đối thủ. Tuy nhiên, nữ nhân kia ở trong dị tượng của cô ta thì vô cùng biến ảo, chớp mắt, mỗi khi Diệp Phàm chém tới, cô ta lại biến mất. Cứ như vậy, hai người giao chiến quyết liệt. Thế nhưng sau một hồi, Diệp Phàm rốt cuộc cũng hiểu ra bí mật ở trong dị tượng của nữ quận chúa kia. Bởi vậy mà sau một hồi chiến đấu, Diệp Phàm đã có thể phá giải dị tượng, cuối cùng là đập cho quận chúa một đập, bay xa và khóa chặt cơ thể nàng. Tiếp theo, Diệp Phàm liền lục soát luân hải của quận chúa thì lấy được ít linh dược vạn năm, binh khí và một tấm đồng lệnh. Tuy nhiên, để đổi lấy tự do, nữ quận chúa kia cũng liền tiết lộ bí mật, trong tiên phủ có vô vàn cơ duyên, tấm đồng lệnh chính là lệnh bài để đi vào trong đó. Nghe đến đây, Diệp Phàm hứng thú, cuối cùng liền thả nữ nhân kia ra. Sau đó, anh ấy liền một mình lên đường đi tới tiên phủ. Thời gian qua đi, Diệp Phàm bây giờ đã ở dưới một cái gốc cây cổ thụ, đó chính là cửa vào tiên phủ. Nhìn gốc cây này, Diệp Phàm liền đi dạo quanh quan sát. Một lúc sau, anh ấy mới phát hiện ra cửa vào. Ngay lập tức, Diệp Phàm liền tiến vào bên trong để tìm kiếm cơ duyên cho mình. Vào tiên phủ không lâu, nam chính đã liên tiếp đoạt được 3 loại pháp ấn chí cao, đó là Bảo Sơn ấn, Nhân Vương ấn và Phiên Thiên ấn. Tuy nhiên, cùng lúc này, huynh muội Cơ Tử Nguyệt cũng đã có mặt trong tiên phủ, thế nhưng nơi đây lại nguy hiểm trùng trùng. Bởi vậy, 3 vị hộ đạo bảo vệ của huynh muội Cơ Tử Nguyệt đã sớm phải bỏ mạng, khiến hai người mất đi sự che chở. Hiện tại, cả hai đang bị hàng loạt cường giả Hóa Long biến vây công, số Cơ Hạo Nguyệt ra sức bảo vệ em gái mình, thế nhưng kẻ địch quá đông. Cuối cùng, Cơ Hạo Nguyệt đã bị trọng thương, trước đòn tuyệt sát của đối thủ, Cơ Tử Nguyệt đã liều mình chắn trước người đại ca. Sau đó, từng lớp màn chắn hiện ra, đỡ lại công kích như mũi tên đang lao tới. Tuy nhiên, mỗi khi mũi tên phóng đến, màn chắn lại dần vỡ nát. Rất may, khoảnh khắc mũi tên chuẩn bị lao tới người cả hai huynh muội thì bất chợt Diệp Phàm lại xuất hiện, phá tan đi công kích của đối thủ. Tiếp theo, mang theo dáng vẻ lạnh lùng, không một lời thừa thãi, Diệp Phàm lập tức lao về phía đám người kia và tẩn cho bọn chúng một trận. Đầu tiên là tên bắn cung, hắn bị Diệp Phàm hành cho ra bã, thân hình liên tục bị nam chính đập lên bờ xuống ruộng, chỉ biết kêu hết thảm thiết. Chẳng những vậy, Diệp Phàm còn lấy cây cung từ trong tay hắn rồi đập cho tên này một trận. Cuối cùng, một vụt liền đập bay tên này ra xa, bắn thẳng vào vách núi, khiến nơi đây rung động, khói bụi ầm ầm tản ra xung quanh. Khi kẻ địch đã bị tiêu diệt, Cơ Hạo Nguyệt liền tiến tới nói lời cảm ơn với Diệp Phàm. Bên cạnh hắn, Cơ Tử Nguyệt thì vui ra mặt. Tuy nhiên, cuộc trò chuyện chẳng diễn ra lâu, Cơ Hạo Nguyệt đã liền cáo từ, rồi dẫn Cơ Tử Nguyệt rời khỏi tiên phủ trong sự luyến tiếc của muội muội. Còn Diệp Phàm ở lại nơi này, anh ấy dựa vào 3 ấn phủ trong tay để tiếp tục thăm dò và đồng thời tìm kiếm cơ duyên cho mình. Chẳng mấy chốc sau quá trình di chuyển, Diệp Phàm tại một sơn cốc phát hiện vài cây linh dược vạn năm, bởi vậy anh ấy liền đi tới muốn hái nó. Tuy nhiên, Diệp Phàm thấy một kẻ tên Yến Vân Loạn vô cùng hống hách, hắn buông lời đuổi tất cả mọi người trong cốc đi. Đến đây, Diệp Phàm không thể dung thứ hành vi hống hách này. Ngay lập tức, anh ấy liền giơ Vạn Thương cung bắn một mũi tên về phía Yến Vân Loạn. Phía bên kia, Yến Vân Loạn sở hữu chiến lược rất mạnh, nhưng chỉ là cận chiến. Tuy nhiên, Diệp Phàm không chọn giao phong trực diện mà liên tục kéo Vạn Thương cung truy kích từ xa. Do liên tục né tránh và phòng ngự, Yến Vân Loạn thần lực trong người đã bị tiêu hao nhanh chóng, cuối cùng bị Hoàng Tiễn xuyên thủng trọng thương ngã gục. Diệp Phàm biết thảo hổ về rừng hậu họa khôn cùng, đã kết thù thì phải kết liễu triệt để, bởi vậy anh ấy lập tức ra tay lấy mạng tên kia. Thế nhưng, ngay khi Diệp Phàm sắp chảm sát Yến Vân Loạn, một vị đại năng đến từ Kỳ Sĩ phủ bất ngờ hiện thân cứu giúp. Đến đây thì hết tập 142 Giả Thiên, xem tiếp tập 143 trên kênh YouTube Review 5 phút các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.